Soja về nhà mẹ đẻ rồi. Hôm nay con trai lớn cố ý hỏi ông bố chồng, hỏi ông có phải đã hứa cho Soja căn nhà này không? Ông bố chồng nói, ông chỉ nói đùa một câu thôi. Không ngờ Soja lại tin là thật. Con trai lớn nói ông bố chồng, tại sao lại nói vậy với Soja chứ? Ông bố chồng nói, lúc đi đón Soja về, để Soja không gây chuyện nữa, ông cố ý dùng chuyện căn nhà để nhử cô ta. Con trai lớn nói, ông bố chồng hồ đồ quá, vốn dĩ Soja làm sai thì phải chịu trách nhiệm. Giờ ông bố chồng lại hứa cho cô ta nhà, chẳng khác nào khiến cô ta nghĩ mình làm đúng, cô ta sẽ càng làm tới hơn nữa. Ông bố chồng bị nói trúng nên cáu lên. Ông bảo căn nhà là của ông, muốn cho ai thì cho. Rồi ông bảo con trai lớn mau dạy Lasima tập đi, đợi Lasima hồi phục thì dắt cô rời khỏi đây. Ông bố chồng thật sự quá lạnh lùng với Lasima, hở ra là đòi đuổi cô đi, ngược lại banh Soja ra mặt. Nhìn cách ông cư xử mà thấy bực thật. Con trai lớn nên ra ngoài thuê nhà ở, đừng sống chung với ông bố chồng nữa. Như vậy cũng tốt cho Lasima dưỡng sức. Nhắc tới chuyện thuê nhà, ông bố chồng cứ banh Soja thì con trai lớn lại càng đối đầu. Anh nói với ông bố chồng, nhân lúc Soja chưa về, con sẽ dọn chăn nệm của cô ta, mang xuống kho luôn, đợi cô ta về thì cho cô ta xuống kho ở. Nói xong, con trai lớn vào phòng của Soja, bắt đầu dọn đồ, rồi anh ôm chăn nệm đi về phía kho, thì bị ông bố chồng chặn lại. Ông bố chồng nói, ông chưa từng đồng ý cho Soja ở kho, vẫn phải để cô ta ngủ trong phòng. Ông giật chăn nệm khỏi tay con trai lớn, rồi ném trở lại phòng. Con trai lớn tức không chịu nổi. Anh bảo ông bố chồng đừng banh Soja nữa, cứ banh như vậy thì Soja sẽ càng làm càng quá. Không hiểu ông bố chồng bị gì nữa. Từ lúc đón Soja về, ông như biến thành người khác vậy. Ông quan tâm Soja đủ kiểu, cứ như Soja bỏ bùa gì đó vậy, nên ông bố chồng mới bảo vệ cô ta như thế. Thật đúng là khó hiểu. Mọi người có biết vì sao không? Con trai lớn bực quá nên cãi lại. Anh nói, hôm nay nhất định phải mang đồ của Soja xuống kho. Ông bố chồng lập tức ngăn cản. Ông không cho Soja ở kho, ông lại bê hành lý của Soja về phòng. Con trai lớn chạy tới giành, cầm hành lý đi thẳng xuống kho. Ông bố chồng bảo anh dừng lại. Con trai lớn chỉ vào Lasima mà nói, bố nhìn Lasima đi. Nếu không để Soja xuống kho, thì Lasima làm sao hồi phục. Nhưng dù con trai lớn nói gì, ông bố chồng vẫn cứ làm theo ý mình. Ông thả đuổi con trai lớn và Lasima đi, cũng phải giữ Soja ở lại. Con trai lớn trách ông bố chồng thay đổi rồi, hỏi ông có quên hết những chuyện xấu Soja từng làm không. Ông bố chồng nói, ai cũng có lúc làm sai, nhưng ông muốn cho Soja một cơ hội sửa đổi. Con trai lớn nói thẳng, Soja sẽ không thay đổi đâu, cô ta chỉ ngày càng ngang hơn. Ông bố chồng nói, nếu con trai lớn không chịu cho cơ hội, thì bây giờ dẫn Lasima đi luôn. Rõ ràng ông bố chồng đang tìm mọi cách đuổi họ đi, để ở riêng với Soja. Con trai lớn ôm hành lý của Soja xuống kho. Ông bố chồng lại giành với anh. Ông còn đòi đuổi con trai lớn ra khỏi nhà. Con trai lớn tức đến mức suýt bật lại. Nhưng ông bố chồng vẫn khăng khăng không cho Soja ở kho. Con trai lớn biết nếu không cho Soja xuống kho thì cô ta sẽ lại gây chuyện với Lasima. Dù ông bố chồng có giấu chăn nệm của Soja đi, cũng không cản được anh. Anh lấy tấm thảm ông bố chồng hay trải uống trà ngoài sân, mang thẳng xuống kho, rồi trải tấm thảm đó trong kho. Xem ra lần này con trai lớn quyết tâm thật rồi, muốn cho Soja và cặp song sinh ở dưới đó. Trải xong, anh lại quay về phòng Soja lấy thêm đồ. Ông bố chồng tiếp tục giành với anh. Không hiểu ông bố chồng bị gì nữa. Mới có 2 ngày thôi mà ông như biến thành người khác vậy. Ông bố chồng giành không lại, liền làm căng với con trai lớn, ép anh phải để đồ xuống. Con trai lớn vừa cãi vừa giành đồ. Đúng lúc bà mẹ chồng nghe ồn nên bước ra, biết là chuyện cho Soja xuống kho. Bà mẹ chồng đồng ý ngay. Bà giữ ông bố chồng lại, để con trai lớn mang đồ xuống kho. Đồ gần chuyển xong thì Soja lại quay về. Cô ta chỉ ở nhà mẹ đẻ đúng 1 ngày. Con trai lớn thấy cô ta về, liền nói thẳng, đồ của cô dọn xong rồi. Con trai lớn thúc Soja dọn kho, bảo hôm nay phải xuống đó ngủ. Nhưng ông bố chồng không cho Soja dọn kho. Ông nói Soja không được ở kho, vẫn phải ở phòng lớn. Được ông bố chồng chống lưng, Soja lại càng mạnh miệng. Cô ta nói với con trai lớn, nếu anh không muốn ở phòng lớn với tôi, thì anh với Lasima xuống kho mà ở. Con trai lớn tức quá lại trách ông bố chồng, bảo ông đừng can thiệp chuyện của Soja nữa. Soja lại lao vào gây sự với con trai lớn.
còn nói quyết định của ông bố chồng là đúng, mà ông bố chồng cũng quá đáng, ông mới là người khiến nhà này rối lên, xô ra gây đến mức này rồi, mà ông bố chồng vẫn còn banh. Đúng lúc đó La Sima chống gậy bước ra, xô ra nói, muốn La Sima và con trai lớn xuống kho ở, nếu La Sima không đồng ý, thì cô ta sẽ tiếp tục gây chuyện. Xô ra còn bắt ông bố chồng đồng ý với yêu cầu đó. Ông bố chồng nói, La Sima cứ nằm dưỡng ở phòng khách mãi, thì cũng bất tiện, ở kho lại hợp hơn. Con trai lớn bảo ông bố chồng đừng nói nữa, xô ra lại nói, ông bố chồng nói đúng, La Sima cứ nằm ở phòng khách ra vào cũng phiền, nên xuống kho càng hợp hơn. Con trai lớn nói, xô ra làm ơn làm phước đi, sao có thể bắt La Sima xuống kho được, La Sima thành ra thế này là do cô gây ra mà, cô còn không thấy áy náy sao? Xô ra nói, La Sima thành ra thế này không liên quan gì tới cô ta, nếu La Sima không ở trong nhà này thì cô cũng không ra nông nỗi vậy. Con trai lớn nói với Xô ra, nếu cô ta không ở kho thì tự rời khỏi đây mà lo cho mình. Xô ra nói, ông bố chồng đã hứa cho cô ta căn nhà này rồi, giờ cô ta yêu cầu con trai lớn cút khỏi nhà của cô ta. Nghe Xô ra đòi đuổi mình đi, con trai lớn bực quá nên tác động cô ta một cái. Ông bố chồng thấy Xô ra bị thiệt, liền bảo con trai lớn đừng làm căng với Xô ra nữa. Con trai lớn hỏi ông bố chồng, ông thật sự đồng ý cho Xô ra căn nhà này sao? Ông bố chồng im lặng, xem ra là ông ngầm thừa nhận rồi. Xô ra càng thêm đắc ý, cô ta bắt đầu đuổi con trai lớn và La Sima đi. Cô ta nói, căn nhà này là của cô ta. Con trai lớn quyết tâm đuổi Xô ra đi, nhưng ông bố chồng lại chạy ra ngăn cản. Ông nói Xô ra không được đi, không chỉ không được đi, mà cũng không được ở kho. Con trai lớn nói, nếu ông bố chồng cứ cố chấp như vậy, sau này khi ông bố chồng già yếu, anh sẽ không chăm lo cho ông nữa. Ông bố chồng nói mình già rồi, sẽ có người lo cho ông. Nếu con trai lớn không chăm, thì bây giờ cút khỏi nhà luôn. Xô ra lại ném giày về phía La Sima, bắt cô và con trai lớn đi luôn. Con trai lớn nói, La Sima chưa hồi phục, không thể đi được. Ông bố chồng nói, không đi thì La Sima xuống kho ở. Lúc này ông bố chồng chẳng che giấu gì nữa, rõ ràng là ông đang banh Xô ra. Ông thà để Xô ra ở lại nhà, cũng không muốn để La Sima ở lại. Ông bố chồng lại bắt đầu hành xử khó hiểu. Tình hình bây giờ gần giống hệt lúc ông từng đuổi vợ cả đi. Không biết Xô ra dùng cách gì mà khiến ông bố chồng banh cô ta như vậy. Xô ra lại cầm chổi tới. Cô ta hỏi con trai lớn, anh với La Sima có đi không? Không đi thì xuống kho ở, tôi không muốn nhìn thấy hai người ở phòng lớn. Ông bố chồng cũng qua nói với con trai lớn, nếu các con không đi thì phải đóng tiền sinh hoạt cho ông. Xô ra cũng đòi con trai lớn tiền sữa cho cặp song sinh. Trong nhà thật sự rối tung lên rồi, cặp song sinh đâu phải con của con trai lớn, vậy mà Xô ra vẫn đòi tiền sữa. Ông bố chồng bắt con trai lớn mau quyết định và đóng tiền sinh hoạt ngay. Con trai lớn nói, muốn anh đóng tiền sinh hoạt cũng được, nhưng anh và La Sima phải ở phòng lớn, còn Xô ra xuống kho. Xô ra nói, cô ta không xuống kho. Ông bố chồng bảo cô ta chờ chút, rồi quay sang hỏi con trai lớn, khi nào con đưa tiền sinh hoạt? Con trai lớn nói, chỉ cần Xô ra chịu xuống kho, anh sẽ ra ngoài kiếm việc và đưa tiền sinh hoạt cho ông bố chồng. Ông bố chồng đồng ý, bảo con trai lớn đi làm ngay, còn ông sẽ bắt Xô ra xuống kho ngay bây giờ. Con trai lớn nói, mình đâu phải trẻ con, anh ra ngoài làm rồi, lỡ Xô ra không xuống kho thì sao? Anh phải thấy cô ta xuống kho trước, rồi mới đi làm, không thì khỏi bàn. Ông bố chồng bảo anh đợi chút rồi gọi Xô ra tới, bảo cô ta thu dọn để xuống kho. Xô ra nói, ông bố chồng lại vì tiền sinh hoạt mà bắt cô ta xuống kho, cô ta không đời nào chịu. Nói xong cô ta vào phòng, ông bố chồng đuổi theo vào phòng thương lượng, bảo trong vòng 2 ngày phải dọn xuống kho. Con trai lớn hỏi Xô ra, chuyện xuống kho, cô ta suy nghĩ tới đâu rồi? Nếu nghĩ xong thì dọn xuống luôn, nhưng Xô ra vẫn bắt con trai lớn phải trả tiền sữa cho cặp song sinh. Con trai lớn nói không có tiền sữa, bảo cô ta mau xuống kho để anh còn đi kiếm việc. Xô ra giả vờ không nghe, con trai lớn lại nhắc thêm lần nữa, bảo cô ta đừng kéo dài thời gian nữa. Rồi anh nói, thảm trong nhà bẩn hết rồi, bảo Xô ra giặt sạch đi luôn, đợi thảm khô thì trải xuống kho. Lúc đó, Xô ra cũng bế cặp song sinh xuống ở cùng, nhưng Xô ra vẫn lì lợm, cứ làm như không nghe thấy. Con trai lớn tiếp tục thúc giục, hỏi cô ta có nghe mình nói không. Xô ra nói, không trả tiền sữa cho cặp song sinh thì khỏi nói chuyện. Con trai lớn nói, anh không phải đang thương lượng, mà là yêu cầu cô ta xuống kho. Lúc này La Sima chống gậy bước ra, cô cũng nhắc con trai lớn, bảo anh sắp xếp chuyện Xô ra cho xong, rồi ra ngoài kiếm việc luôn. Con trai lớn nói, anh đang thúc Xô ra đây,
đợi cô ta xuống kho, anh sẽ thu xếp đi làm ngay. Lashima bảo anh mau giải quyết chuyện Soja đi. Con trai lớn lại làm căng với Soja, bảo cô ta mau đồng ý yêu cầu của anh. Soja vốn nổi tiếng cứng miệng, không đạt được thứ cô ta muốn thì rất khó chịu thua. Con trai lớn nói với cô ta, anh cho cô ta thêm đúng 1 ngày, nếu vẫn không chịu xuống kho thì anh sẽ bắt cô ta rời đi. Nói xong con trai lớn vào kho dọn dẹp tiếp. Thấy con trai lớn đi rồi, Soja lại quay sang gây sự với Lashima. Con trai lớn từ kho chạy ra ngăn lại, không ngờ Soja còn quay sang gây sự với anh. Cô ta nói, con trai lớn chỉ giỏi làm khó cô ta, việc nhà cũng bắt cô ta làm hết, lại chẳng quan tâm cô ta, còn ép cô ta xuống kho. Con trai lớn kéo Soja ra kho, nói thảm đã trải sẵn rồi, kho đúng là hơi bừa bộn, nhưng cô ta tự dọn một chút là được, bảo cô ta dọn xuống ở sớm, để anh yên tâm ra ngoài kiếm việc. Nói xong con trai lớn định đi, thì Soja lại gọi anh lại. Cô ta nói, trời càng lúc càng lạnh, kho lại bị lọt gió, cô ta không thể bế cặp song sinh ở đó được. Con trai lớn nói, dưới đất đã chuẩn bị thảm cho cô ta rồi, nếu lạnh thì lấy thảm đắp lên người. Nói xong con trai lớn bỏ đi, Soja ở lại tiếp tục can nhằn, nói cô ta không ở nổi cái kho này, nếu muốn cô ta ở thì phải sửa sang lại kho cho đàng hoàng. Vì không muốn xuống kho ở, Soja bắt đầu đưa ra một loạt điều kiện với con trai lớn. Đầu tiên là bắt con trai lớn lo tiền sữa cho cặp song sinh, sau đó lại nói kho bị lọt gió, bảo con trai lớn dọn dẹp lại cho cô ta. Con trai lớn biết đó chỉ là Soja cố tình kiếm cớ, anh chẳng rảnh mà dây dưa với cô ta, đứng đây mất thời gian nữa. Anh quay sang dọn kho, bảo Soja mau chuyển vào. Thấy con trai lớn đi rồi, Soja lại quay sang gây chuyện với Lashima. Tóm lại cô ta chỉ đang kéo dài thời gian để đạt được mục đích của mình, mà yêu cầu của Soja cũng chẳng hề nhỏ. Cô ta còn nói với ông bố chồng muốn lấy luôn tiền sinh hoạt con trai lớn đưa cho ông, chỉ chờ ông bố chồng gật đầu thôi. Giờ cô ta cứ câu giờ, cũng là để ép ông bố chồng đồng ý. Soja đúng là người biết tính toán nhất trong nhà, lần nào cũng muốn chiếm lợi. Cô ta thì có nhiều thời gian, nhưng con trai lớn thì không đợi nổi nữa. Anh đã mấy tháng không có thu nhập rồi, anh phải đi tìm việc để kiếm tiền. Anh cũng không muốn nói nhiều với Soja nữa, nên vào kho dọn dẹp giúp cô ta. Kho đúng là bừa bộn thật, lại còn chật nữa, bảo sao Soja không chịu ở trong đó. Con trai lớn dọn ra được một khoảng trống trong kho, rồi trải thảm cho Soja. Xong anh ra sân gọi Soja, kéo cô ta vào kho xem thử, rồi nói, anh dọn xong hết rồi đó, hôm nay cô vào đây ở luôn, mai anh sẽ ra ngoài tìm việc. Nói xong, con trai lớn buông tay cô ta ra, rồi vào phòng khách gặp ông bố chồng. Con trai lớn nói với ông bố chồng, anh đã dọn kho xong rồi, cũng trải thảm cho Soja luôn, chỉ cần hôm nay Soja vào ở, thì ngày mai anh sẽ đi làm. Ông bố chồng nói, lúc con đi nhớ đưa tiền sinh hoạt cho ta. Nghe vậy, con trai lớn lại ra sân. Anh nói với Soja, ông bố chồng đồng ý rồi, cô vào kho ở ngay đi. Soja nói, ông bố chồng còn chưa đồng ý đưa tiền cho tôi phải vào hỏi ông ấy. Con trai lớn giữ cô ta lại, không cho đi gặp ông bố chồng, rồi anh đẩy thẳng Soja vào kho. Thế là Soja lại kiếm cớ, nói cặp song sinh đói rồi, cô ta phải đi cho bọn trẻ ăn. Con trai lớn bảo cô ta cứ ở đây, anh sẽ bế cặp song sinh qua. Anh lại vào phòng khách, bế cặp song sinh sang cho Soja. Anh bế cặp song sinh đến cho Soja, rồi nhắc luôn, không được quay về phòng lớn nữa, nếu cần đồ gì, anh sẽ lấy giúp. Soja lại nói, cặp song sinh đến giờ uống thuốc, cô ta phải đi lấy thuốc. Con trai lớn bảo cô ta cứ đợi đó, anh sẽ đi lấy cho. Trước khi đi, anh còn dặn Soja đừng ra ngoài tìm anh. Con trai lớn vào bếp lấy thuốc, nghe tin Soja đã vào kho, ông bố chồng vội xỏ giày chạy ra xem. Vừa thấy Soja, ông liền hỏi, con trai lớn còn chưa đưa tiền sinh hoạt, sao con đã vào ở rồi? Soja nói, con trai lớn bảo ông đã đồng ý, còn dặn ông bố chồng nhớ đưa tiền sinh hoạt cho cô ta. Ông bố chồng nói, ông còn chưa nhận được tiền, lấy đâu mà đưa cho Soja. Ông bảo cô ta ra ngoài trước, đợi ông nhận được tiền rồi tính tiếp. Đúng lúc đó con trai lớn cầm đồ ăn đi tới, thấy anh, ông bố chồng cầm gậy quơ về phía anh, rồi nói Soja đã vào kho rồi, bảo anh mau đưa tiền sinh hoạt. Con trai lớn nói, bây giờ anh chưa có tiền, đợi đi làm có tiền rồi mới đưa lại cho ông bố chồng. Lúc này ông bố chồng mới chịu dừng lại, ông còn chỉ vào Soja nói, con nhìn Soja tội chưa, con không thể đi tìm việc trước sao, đợi con đi rồi, ta bắt nó ở kho cũng được mà. Con trai lớn hỏi lại, nếu con đi rồi, ông còn thật sự bắt Soja ở kho không? Câu này khiến ông bố chồng nghẹn lời. Giờ ông bố chồng đã khác rồi, NG đối xử với Soja còn hơn bất kỳ ai. Đừng tưởng Soja ở kho là yên, chỉ cần con trai lớn vừa đi,
thì kiểu gì Soja cũng quay về phòng lớn. Ông bố chồng nói, Soja đã vào kho rồi, bảo con trai lớn đi làm ngay. Con trai lớn nói, đợi Soja ổn định trong kho đã, rồi anh mới đi. Ba mẹ chồng cũng khuyên anh đừng vội, vì anh vừa đi một cái, Soja sẽ lập tức bước ra ngay. Ông bố chồng cam đoan sẽ canh chừng Soja, nhất định không để cô ta ra khỏi kho. Đang tranh cãi thì Soja bước ra khỏi kho. Cô ta chỉ thẳng vào con trai lớn, anh rốt cuộc có đi tìm việc không? Không đi thì tôi ra đây luôn. Con trai lớn nói, nếu Soja dám bước ra, anh sẽ xử lý tiếp. Soja nói, cô ta chờ tối đa đến ngày mai thôi. Mai con trai lớn không đi làm thì cô ta ra ngoài. Nhà này đúng là ai cũng có tính toán. Sáng hôm sau, Soja ở kho được một đêm là bắt đầu gây chuyện. Cô ta lôi mấy cái ống trong kho, ném ra đất. Đúng lúc ông bố chồng nhìn thấy, ông hỏi sao cô ta lại ném vậy. Soja nói, đêm qua lúc ngủ, tay cô ta chạm trúng cái ống, làm cô ta giật mình. Cô ta còn trách ông bố chồng, cô ta đã chịu vào kho rồi, sao ông vẫn chưa đuổi con trai lớn đi. Ông bố chồng bảo cô ta đừng nóng, hôm nay sẽ tính chuyện đuổi con trai lớn. Soja nói, tốt nhất là làm nhanh lên, cô ta không muốn ở kho thêm một phút nào nữa. Ông bố chồng bảo cô ta nói nhỏ thôi, muốn cả nhà nghe hết à. Soja lại nói với ông bố chồng, chỉ cần con trai lớn vừa đi, thì cô ta sẽ dọn vào phòng lớn ngay. Ông bố chồng bảo cô ta đừng nói nữa, rồi đi vào phòng khách. Soja cũng mang thảm trong kho, ra ngoài phơi. Đúng lúc đó con trai lớn tới, thấy Soja, anh nói thẳng, vừa nãy cô nói gì với ông bố chồng, tôi nghe hết rồi. Nếu cô muốn tôi ra ngoài kiếm việc, thì cô phải ở yên trong kho cho đàng hoàng, đừng nghĩ tới chuyện chạy ra ngoài. Soja đáp lại, thì tôi vẫn đang ở kho đó thôi, tôi có đi đâu đâu, tôi chỉ mang thảm ra ngoài phơi thôi, tiện dọn dẹp kho một chút nữa. Con trai lớn bảo, cô ta tốt nhất đừng có ý gì khác. Soja nói, cô ta không có ý gì hết, cô ta sẽ ở trong kho chờ con trai lớn về, chờ anh kiếm được tiền rồi đưa cho cô ta. Nói xong, Soja còn thúc con trai lớn rời kho. Con trai lớn nói, anh vẫn còn vài việc chưa sắp xếp xong. Anh bảo Soja giặt mấy tấm thảm dưới đất đi, sắp xếp xong anh sẽ đi. Soja cầm cây gậy quơ về phía anh, nói anh cố tình làm khó cô ta, vừa bắt cô ta ở kho, lại còn bắt làm bao việc nhà. Con trai lớn vẫn nói, chỉ cần giặt thảm xong là anh đi ngay. Soja nói, thảm này để anh tự giặt đi, tôi không giặt đâu. Con trai lớn nói, nếu hôm nay Soja không giặt thảm, thì hôm nay anh cũng không đi. Bao giờ cô ta giặt thảm xong, thì bao giờ anh mới đi. Soja chỉ vào phòng khách bảo anh gọi bà mẹ chồng ra giặt, rồi nói cô ta đói rồi phải nấu ăn. Nói xong, Soja qua lấy ống nối vào bình ga. Nghe tiếng cãi nhau, ông bố chồng từ phòng khách bước ra, rồi trách con trai lớn, sao còn chưa đi tìm việc. Con trai lớn nói, chỉ cần Soja giặt thảm xong là anh đi. Ngay trước mặt ông bố chồng, Soja vẫn làm bộ muốn quơ gậy về phía anh. Ông bố chồng liền bảo Soja, đặt thứ trong tay xuống, rồi ra ngoài giặt thảm đi. Con trai lớn cũng giục Soja mau giặt thảm. Ông bố chồng nói với con trai lớn, Soja đã vào kho rồi, con làm theo thỏa thuận ban đầu, mau thu xếp hành lý rồi đi đi, đừng kéo dài thêm nữa. Con trai lớn nói, ngay trước mặt ông mà Soja còn dám làm vậy, con sợ con đi, rồi cô ta lại gây chuyện với Lashima. Ông bố chồng nói, trong nhà có ông sẽ để mắt tới Soja, nhìn kiểu của Soja mà xem, ai còn tin cô ta sẽ không gây chuyện nữa chứ. Ông bố chồng lại vào kho tìm Soja, bảo cô ta cư xử cho đàng hoàng, đừng vì cô ta mà khiến con trai lớn đổi ý không đi làm nữa. Soja nói, tốt nhất ông bố chồng mau giục con trai lớn đi, cô ta không muốn ở kho thêm một phút nào nữa. Kho vừa chật, lại bẩn và bừa bộn, nếu cứ ở đây thêm, cô ta phát điên mất. Giờ con trai lớn cứ không chịu đi, lại còn bắt cô ta giặt thảm nữa. Nói xong, Soja còn quay ra gọi Lashima đang nằm trong phòng khách, bảo cô ra giặt thảm. Ông bố chồng bảo Soja đừng làm ầm lên nữa, nhưng Soja chẳng nghe, cô ta còn định ra phòng khách tìm Lashima. Con trai lớn liền chặn lại, đẩy cô ta ra ngoài. Con trai lớn nói, với kiểu này của cô, tôi sao yên tâm mà đi làm được. Ông bố chồng lại đứng ra nói đỡ cho Soja, nói cô ta chỉ là đang hơi kích động thôi, ông sẽ bảo cô ta dọn đồ ngay, còn bảo con trai lớn đừng để bụng. Con trai lớn bảo ông bố chồng, đứng nhìn Soja dọn đi, còn anh về phòng thu xếp hành lý, lát nữa anh sẽ quay lại kiểm tra. Soja vào kho, ông bố chồng cũng đi theo. Vừa gặp ông bố chồng, Soja lại làm bộ than mệt, nói mình kiệt sức rồi, nếu còn phải dọn nữa, cô ta sẽ mệt đến mức phải chống gậy như Lashima. Ông bố chồng nói với Soja, muốn sớm rời khỏi kho thì mau dọn dẹp đi. Con trai lớn đứng canh Soja giặt thảm, nói nếu cô ta không giặt thì anh không đi. Nói xong anh còn tát nhẹ cô ta một cái.
Ông bố chồng vội can ngăn con trai lớn, không cho anh làm vậy, bảo anh mau thu xếp hành lý đi, không đi nữa là trời sắp tối rồi. Thấy ông bố chồng đứng ra banh mình, Soja còn quát bảo con trai lớn mau đi. Con trai lớn bực quá chạy vào kho sửa cô ta thêm. Soja đúng là chẳng chịu rút kinh nghiệm, mới bị đưa đi làm việc chưa được mấy ngày mà đã quên sạch. Chắc mọi người cũng thấy rồi, vì sao Soja càng lúc càng ngang ngược, vì có ông bố chồng đứng ra bảo vệ. Trước đây Soja làm sai, ông bố chồng còn nghiêm khắc dạy bảo, giờ làm sai nữa, ông lại banh cô ta, thế nên Soja mới càng ngày càng quá đáng. Con trai lớn chỉ vào Soja, nói với ông bố chồng, ông banh cô ta như vậy, cẩn thận sau này cô ta còn giở trò nữa. Soja nói được ông bố chồng banh là đúng, vì cô ta chẳng làm gì sai cả. Con trai lớn lại hỏi, cô có giặt thảm hay không? Ông bố chồng lại ngăn anh, bảo anh về thu xếp hành lý, rồi ra ngoài kiếm việc, còn chuyện giặt thảm, ông sẽ tự đi nói chuyện với Soja. Con trai lớn đi rồi, ông bố chồng lại nói với Soja, con giặt thảm đi, con không giặt, thì con trai lớn không chịu đi đâu. Soja nói, giặt thảm mệt lắm, cô ta không muốn giặt, cô ta còn bảo ông bố chồng gọi bà mẹ chồng hoặc Lashima đi giặt, chỉ cần thảm giặt xong thì con trai lớn mới yên tâm ra ngoài tìm việc. Con trai lớn cứ không chịu rời nhà đi làm, ông bố chồng liền vào phòng khách tìm Lashima, bảo cô khuyên con trai lớn đi, đừng mất thời gian ở nhà nữa, vì Lashima còn cần điều trị tiếp, thuốc sắp hết rồi. Lashima nói, cô cũng muốn con trai lớn đi làm từ lâu, nhưng anh ấy không yên tâm về cô, anh nói phải sắp xếp mọi thứ trong nhà ổn thỏa rồi mới đi. Ông bố chồng nói, trong nhà chẳng còn gì cần sắp xếp nữa, với lại ông vẫn ở đây mà, nếu Lashima có khó khăn gì thì cứ tìm ông. Nói xong, ông bố chồng bảo Lashima gọi con trai lớn ra, để cô khuyên anh đi làm ngay. Lashima gọi con trai lớn tới, rồi nói với anh đừng lo cho em quá, dù anh không ở nhà, vẫn còn ông bố chồng ở đây. Ông bố chồng nhờ Lashima khuyên con trai lớn, bảo anh mau rời khỏi đây đi tìm việc. Không ngờ, con trai lớn đã nghe thấy cuộc nói chuyện giữa ông và Soja từ lâu rồi. Anh nói với ông bố chồng, ông với Soja bàn sẵn rồi đúng không? Chờ con vừa đi khỏi là ông sẽ cho Soja dọn vào nhà lớn. Thấy chuyện bị vạch trần, ông bố chồng vẫn cứng miệng không nhận. Ông nói, mình chưa từng nói vậy, là Soja tự muốn làm thế, chứ ông không đồng ý. Con trai lớn nói, không đồng ý thì tốt, nếu ông đồng ý, con sẽ không đi đâu cả. Lúc này Soja đứng ở cửa phòng khách gọi con trai lớn. Cô ta nói trong kho bị ngập nước, hôm nay không thể ở kho được nữa, bảo con trai lớn đồng ý cho cô ta vào nhà lớn. Con trai lớn hỏi ông bố chồng, có phải ông lại bày cho Soja để cô ta được vào nhà lớn không? Ông bố chồng nói, lần này anh hiểu nhầm rồi, ông không hề bày cho Soja. Soja vẫn đứng ở cửa gọi con trai lớn, bảo anh qua xem thử. Cô ta nói, lần này không hề nói dối, trong kho thật sự bị ngập. Ông bố chồng nói với Soja, con bịa chuyện cũng bịa cho hợp lý chút được không? Kho sao tự nhiên ngập nước được? Soja nói là thật, nếu ông không tin thì cứ ra xem thử. Ông bố chồng nói ông còn việc, phải bàn với Lashima, muốn kiểm tra thì để con trai lớn đi. Ông còn nhắc Soja đừng cố tìm cớ nữa, đừng làm chậm việc con trai lớn ra ngoài tìm việc. Con trai lớn theo Soja tới kho, thấy bên trong đúng là toàn nước. Anh hỏi cô ta rốt cuộc có chuyện gì. Soja nói, em định lấy nước rửa nền nhà, đang mở vòi thì tự nhiên đau bụng nên chạy vào nhà vệ sinh, lúc quay lại thì thấy kho ngập hết rồi. Con trai lớn nói, đây rõ ràng là cố ý, chỉ vì không muốn ở kho. Soja nói, không phải cố ý, là ông trời bắt vậy, không cho cô ta ở kho. Con trai lớn bực lắm, kéo cô ta về phía chỗ bếp, định dạy cô ta một trận. Soja đúng là nhiều trò thật, chỉ để khỏi ở kho mà còn cố tình làm ướt sàn như vậy. Nhưng con trai lớn cũng có cách xử lý, anh bắt Soja bật ga liên tục để hong cho nền kho khô lại. Hai người đúng là cao thủ đấu nhau. Soja quay về phòng khách, nói với ông bố chồng là kho toàn nước, không thể ở được, bảo ông nghĩ cách giúp cô ta. Còn nói ông đâu thể nỡ, cô ta và hai bé ở trong chỗ ướt lạnh như vậy. Nói rồi Soja bế một bé trong lòng, bé còn lại nhìn thấy Soja thì bắt đầu khóc. Con trai lớn bế bé đó đưa cho Soja, bảo cô ta ôm một lúc đi, rồi lát nữa vẫn phải quay lại kho. Soja ôm hai bé hôn liên tục, rồi than xấu mình khổ, nói chẳng ai thương cô ta và hai bé cả. Trời đã lạnh thế này mà còn bắt hai bé theo cô ta ở trong cái kho của siêu thị. Nghe vậy con trai lớn nói, hôm nay hai bé ở nhà lớn, tôi trông các bé. Nói xong, anh bế hai bé khỏi tay Soja, rồi đặt vào phòng ngủ. Soja ngồi bệt xuống đất năn nỉ ông bố chồng, bảo ông nghĩ cách giúp. Hôm nay cô ta cũng muốn ở nhà lớn, vì cô ta không thể rời hai bé. Ông bố chồng nói, kho bị ướt là do con tự làm, ta cũng không giúp được.
con vẫn phải về kho đi, không thì lát nữa con trai lớn lại ra đuổi con. Soja nói, cô ta nhất quyết không ở kho, ai đuổi cũng vô ích. Con trai lớn sắp xếp xong cho hai bé, liền ra đuổi Soja, bảo cô ta về kho xử lý chỗ nước đó. Nếu cô ta không dọn sạch, thì cứ nằm luôn trên nền ướt mà nghỉ. Soja vẫn không chịu đi. Con trai lớn bắt đầu kéo cô ta, kho bị ướt là do cô tự gây ra, thì cô phải tự dọn, dọn xong cô vào ở đó, tôi mới yên tâm đi tìm việc. Soja vẫn không chịu, con trai lớn nắm tay cô ta, kéo thẳng ra ngoài. Soja kêu đau tay, nhưng con trai lớn vẫn không dừng. Anh kéo cô ta ra tận sân, rồi nói, chuyện cô bàn với ông bố chồng, tôi đã biết hết rồi. Đừng hòng tôi vừa đi làm, là cô dọn vào nhà lớn, tôi sẽ nhờ Lashima để mắt. Con trai lớn đưa Soja quay lại kho, rồi ngồi xuống kiểm tra chỗ nước. Soja đúng là cao tay thật, chỉ để khỏi ở kho, mà đổ nhiều nước như vậy. Đến giờ nền vẫn còn ướt, nhưng con trai lớn không mềm lòng. Anh bảo Soja tự tìm cách chịu đựng, vì đây là do cô ta gây ra, nên hôm nay cô ta vẫn phải ở kho. Ai xin hộ cũng vô ích. Soja tức tủi dậm chân liên tục, nói con trai lớn không quan tâm cô ta, kho thì toàn nước mà vẫn bắt cô ta ở đó. Vừa nói cô ta còn lao tới đẩy anh. Con trai lớn bị ngã xuống, lại còn bị quăng dép trúng người, nhưng con trai lớn không đáp trả. Anh chỉ nói, tôi không chấp với loại người như cô, rồi quay về phòng khách. Soja quay lại kho, tự lẩm bẩm, muốn phá luôn cái kho này quá, xem anh còn bắt mình ở nữa không. Soja đúng là xấu tính, ngày nào cũng nghĩ cách gây chuyện. Lashima ra ngoài tập đi lại, vừa hay bị Soja nhìn thấy. Cô ta cầm chổi đi tới trước mặt Lashima, rồi trút hết bực bội lên cô ấy. Lashima vốn đã bị thương rồi, lại còn bị Soja đè xuống gây khó dễ. Lashima không thể chống đỡ, đành gọi tên con trai lớn. Con trai lớn từ phòng khách chạy ra. Soja vừa thấy anh là lập tức bỏ chạy. Con trai lớn đuổi theo dằn mặt cô ta, hỏi sao lại tiếp tục làm khó Lashima. Soja nói, cô ta làm vậy là vì con trai lớn, vì anh lúc nào cũng banh Lashima. Con trai lớn tức quá, ném cái chổi xuống đất, rồi quay sang hỏi Lashima có sao không. Lashima nói không sao cả. Con trai lớn lại cảnh cáo Soja, nếu cô còn gây chuyện với cô ấy, tôi sẽ không đi làm đâu. Soja nói, nếu con trai lớn không ra ngoài làm việc, thì ngày nào cô ta cũng sẽ làm khó Lashima. Con trai lớn kéo Soja về kho, nói trời sắp tối rồi, bảo cô ta mau dọn dẹp trong kho. Chính vì Soja gây chuyện, nên hôm nay anh mới chưa đi tìm việc được. Soja cãi lại, anh không đi là do anh, sao lại đổ lên đầu cô ta. Con trai lớn tức quá, lại lao tới dạy dỗ cô ta. Tiếng ồn làm ông bố chồng nghe thấy. Ông đi ra đúng lúc thấy Soja đang bị mắng. Ông liền quay sang trách con trai lớn. Lashima nói với ông bố chồng, chính Soja mới là người gây chuyện, nhưng ông lại nói, ông chỉ thấy mọi người đang ép Soja. Ông bố chồng banh đến mức không che giấu nữa, chẳng biết Soja với ông đã thỏa thuận điều gì mà ông lại thay đổi nhanh như vậy. Có ông bố chồng đứng đó, Soja lại càng ngang ngược hơn. Con trai lớn cũng không nhịn, lại cãi nhau với cô ta. Con trai lớn chỉ mới nói cô ta vài câu, ông bố chồng đã đứng ra banh ngay. Ông nói, con đã bắt Soja ra kho ở rồi, con muốn thế nào nữa? Cờ Honor đối xử tốt với Lashima như vậy, thì cũng đối xử tử tế với Soja một chút đi. Con trai lớn bảo ông nhìn cho rõ, Lashima bị thương là vì Soja gây ra, vậy mà ông vẫn bảo vệ cô ta ư? Đúng lúc họ đang cãi nhau, Soja lại quay sang gây khó dễ cho Lashima. Con trai lớn tức đến dậm chân, anh bảo ông nhìn đi, nhìn hành động của cô ta đi. Nói xong anh mặc kệ ông còn banh thế nào, kéo Soja đẩy thẳng vào kho. Anh nói, nếu Soja không ở yên trong đó, thì anh sẽ không đi làm. Soja vẫn lải nhải kho không thể ở được, vì bên trong toàn nước. Ông bố chồng lại bước tới, ông cũng nói kho không thể ở, bảo hôm nay Soja dọn vào nhà lớn. Con trai lớn nói, nước trong kho là do Soja cố tình làm ra, mục đích là để khỏi ở đây. Nhưng ông bố chồng lại nói, cô ta không cố ý, chỉ là sơ suất thôi. Ông bố chồng lúc này đúng là thiên vị thật, Soja làm gì ông cũng cho là đúng, lúc nào cũng đứng ra che chắn. Lashima hỏi Soja, ngày nào cô cũng gây chuyện, cô không mệt à? Soja nói, mình không gây chuyện, là họ cố tình làm khó cô ta. Ông bố chồng vẫn nhất quyết nói, hôm nay không thể ở kho, bảo Soja vào nhà lớn. Con trai lớn nói với ông, nếu ông cho cô ta vào nhà lớn, thì con đảm bảo con sẽ không đi làm. Soja còn tranh thủ tát con trai lớn một cái, rồi quay người bỏ đi. Thấy con trai lớn không chịu đi làm nữa, ông bố chồng cũng lạnh cả lòng, vì anh không đi làm, thì ông sẽ không có tiền sinh hoạt. Ông bố chồng và Soja bàn bạc trong kho một lúc,
Rồi một lát sau, Soja quay lại chỗ con trai lớn, nói cô ta đồng ý ở kho, nhưng ngày mai con trai lớn nhất định phải đi làm. Con trai lớn cũng nói, nếu tôi đi làm mà cô dám lén chuyển vào nhà lớn, thì để Lashima gọi điện cho tôi sẽ về ngay. Soja vẫn còn do dự, thì ông bố chồng lại đi tới. Ông nói ông sẽ trông chừng Soja, đảm bảo không cho cô ta vào nhà lớn. Đợi đến lúc con trai lớn về, nhất định phải nộp tiền sinh hoạt cho ông. Mục đích của ông bố chồng quá rõ ràng, chỉ là muốn giữ chặt khoản tiền đó thôi.